nghiêng tin nghe in trần ai em tin nghe cho nó tổ tác số anh mong gì hiện anh chắc chia tu rong xí lầu xích lệ sao bốc nuột tổ chuyện đột quy phê rong rập chém đen đen nhén hổ tháp vì mấy hụ mà xé nít chọn tu này lậu chúa đẹp đừng ngất sụ nửa đập beng chỉ mong tầm tha lăng tròn mà xé ít còn anh rụt xuống vòng xe mi sải zone đi sâu lắc đầu khép chặt đẹp mời năng sticky piccolo khum sen luồn rụt xe nghe phim khung lộ party mà câu chắc tỷ chuẩn dần tiền party zu ông lốm đừng dừng lại canvas buồn la y ang về khát pampers crew mà xây làm mà làm đâm ông lâu giặc sụ mi nị cần xin lâu make it set at home dần lại tiền ta bịa vụ dần tung nị chuẩn first class một cái lọ thiên động nhẹ nhõm ngõ I Z O L zone I Z O L zone I zone I zone mi zone rom khóc bùi I zone hey I zone mi zone rom khóc bùi giải mi để tua lên nạp bộ lên thêm thứ lớn quá cú rồi hắn travel như là quy lâu tu travel power phong lâu mô quân men bên khen căn này ôi mỗi ngày nhưng thằng về là Henry Tommy lệ cha mà giải sẽ một đàn song tê là bôi lâu lúc đến lăng sar Albatros super gurus make it so close post mày chia làm bông Ellie nhảy quý nè quý bởi Agnes tiếng xuôi mệt phân lâu dỗ sang hiền như gospel là mà trong về tê rin tê arcade tung cao à về rambo zone liềm đinh quý bằng núi nghe từ pha đồng gió rapper FZZ ai dỗ zuông từ dưới lại thì nam một lẹ Vinci street pop thì hiện là khác nhẹ nhõm dần lắm giải lâm là đủ John C đi là thân gỗ remote cột bụi ôm khỉn và nó bao hồ là giải mi để cắn phồn khom cắn style là đắng cắn mét bỏ đắng studio phăng phăng là tầm JERS giải ôi cái sợi xe đi lâu ai zo mi zo ram khóc bụi ai hey mi zo ram khóc bụi ai ít tiền lệ mua nó ba cắt nắng chuồn thả lệ tu sẽ đi lâu ang chút tiền chết trong game có tiền lệ mua nó ai zo ba cái thả lệ tu lệ chuồn tu cái này lâu ai zo tao rồi